Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Trứng gà rất là nhiều dinh dưỡng và Diễm cũng nghĩ ra nhiều món làm sao để cho trứng gà mình ăn đỡ ngán và hấp dẫn hơn. Thì Diễm thấy có cái công thức trứng gà nướng này và Diễm làm thử, không ngờ lại ngon như vậy và cách làm đơn giản nữa. Với cách làm này thì trứng không hề bị bể khi mà mình nướng nè, lột vỏ rất là dễ dàng, trứng dai giòn, ngon lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món trứng gà nướng này với Diễm nha. Công thức hôm nay thì mình cần 12 cái trứng gà và mình mua luôn một vỉ như vậy cho nó tiện. Trứng này là trứng size L, là size lớn nhất ha. Mình cũng có thể làm trứng nhỏ cũng được, thì tí xíu nữa Diễm sẽ lưu ý ở cái phần mà mình nêm gia vị thôi. Và để cho dễ dàng thì mình sẽ dùng cái dĩ đựng trứng này để mình mang mình nướng luôn. Mình cắt cái phần nắp này đi cho nó gọn ha. Bây giờ mình sẽ lấy lòng trắng và lòng đỏ trong trứng ra. Để cho dễ dàng thì Diễm có một chiếc đũa và một cái muỗng cà phê này. Đũa thì mình dùng để mình khuấy, mình đổ trứng ra. Còn cái muỗng cà phê này thì cái đầu này nó không có nhọn lắm, đồng thời nó cũng dày đó, vì vậy Diễm thấy mình khỏ lên trứng trứng nó vừa nứt rất là dễ. Thì tùy mình ở nhà mình có cái dụng cụ gì thì Diễm thấy nên dùng cái đầu muỗng cà phê, nó hơi nhọn sẽ dễ dàng hơn. Trứng thì nó có một cái đầu nhỏ và cái đầu to, thì mình sẽ khui cái lỗ ở trên cái đầu to nha. Đó. Mình dùng cái đầu muỗng mình khỏ nhẹ, mình thấy vừa nứt như vậy là được ha. Thì lúc này mình mới dùng tay mình từ từ mình gỡ trứng ra. Nếu mà mình khỏ nhiều quá thì cái trứng nó dễ bị nứt bể hơn. Chỉ dùng cái đầu muỗng như vậy thì Diễm thấy dễ. Cái phần vỏ trứng ở trên này thì mình chỉ gỡ ra làm sao để mình đủ đổ trứng ra và cho trứng vào, trở ngược lại thôi cũng đừng có làm to quá. Đó, nếu mà cái màng nó chưa có bể thì mình lấy cái mũi dao đó mình khơi ra. Sau đó mình sẽ làm cho cái lỗ này nó to hơn chút ha. Rồi mình mới dùng cái chiếc đũa đó, mình úp trứng xuống và mình khuấy nhẹ. Để cho cái lòng đỏ nó bể đó thì nó dễ chảy ra hơn. Kỹ lưỡng hơn thì mình có thể lấy khăn giấy mình lau cái đầu trứng lại cho nó sạch không mấy mình để vậy cũng không sao hết. Thì cái lượng trứng này Diễm đổ ra, Diễm cân được là 675g, thì cái công thức nêm nếm này Diễm thấy rất là vừa. Còn nếu mà cái lượng trứng ít hơn hoặc là nhiều hơn thì mình có thể gia giảm nha. Đầu tiên mình nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối là 3g. Tiếp theo là 1/2 muỗng cà phê bột ngọt là 2g. Nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình có thể bỏ qua. Mình có thêm ở đây là 3 muỗng cà phê mật ong 20g. Mật ong giúp trứng có cái vị ngọt thanh, đồng thời nó sẽ thơm, không có bị tanh. Và cuối cùng mình có 1,5 muỗng cà phê nước mắm là 6g. Và mình dùng cây quết bột đó mình khuấy theo một chiều để cho muối, bột ngọt nè, mật ong và nước mắm nó tan đều với nhau. Mình cũng có thể dùng phới lòng, nhưng mà Diễm thấy nếu mà mình dùng cái cây quết bột này nó ít tạo cái bọt, thì cái trứng khi mà mình nướng xong nó sẽ mịn, nó ngon hơn. Và trong công thức gốc còn có cho thêm bột nêm nữa, nhưng mà Diễm thấy cái vị như vậy là vừa ăn rồi. Còn nếu mà mình thích đậm đà thì mình có thể cho thêm bột nêm. Sau đó mình sẽ lấy một cái rây và mình rây lại một lần nữa, tại vì cái lòng trắng nó rất là khó đều. Lúc mà mình rây lại như vậy thì cái lòng trắng nó sẽ đều với cái lòng đỏ hơn. Và như Diễm nói lúc đầu nếu mà trứng mình nhỏ hơn thì mình có thể mình giảm tí xíu muối. Sau đó mình có thể lấy một phần trứng nhỏ nè, mình chiên hoặc mình cho vào trong lò vi sóng mình ăn thử. Nếu mà lạc thì mình cho thêm muối rất là dễ dàng. Nhưng mà Diễm có thử cái công thức này với trứng size nhỏ và trứng size lớn thì Diễm thấy cũng rất là vừa ăn. Tại vì khi ăn mình chấm thêm với lại cái muối tiêu chanh nữa. Sau khi rây xong thì mình tiếp tục mình dùng cái cây quết bột nè, mình khuấy trứng theo một chiều nhẹ nhàng, tránh làm cho có bọt ha. Lúc này là trứng nó đã đều lắm rồi, thì bây giờ mình mới chia trứng ra, mình đổ ngược trở lại vào trong những cái vỏ trứng. Mình chia đều ra 12 trứng và Diễm thấy lúc mà mình đổ ra như vậy thì nó sẽ dư ra tí xíu trứng. Vì vậy lúc mà rây cái lượng lòng trắng mà nó còn lại trong cái rây mình không thích lòng trắng nhiều thì mình có thể bỏ ha. Thì như vậy thì trứng nó ít dư lại hơn, lòng đỏ nó nhiều, mình ăn nó sẽ béo hơn. Và tùy mình thích mình có thể cho tí xíu tiêu vào trong cái hỗn hợp trứng này luôn. Diễm thấy cho tiêu vào thì nó thơm, nhưng mà nó làm cho cái màu trứng nhìn nó không có được hấp dẫn lắm. Tại vì chút mình ăn mình cũng chấm với lại cái muối tiêu đó, vì vậy Diễm không có cho.
Nếu mà mình muốn thì mình cũng có thể cho ha, khoảng 1/2 muỗng cà phê tiêu. Sau khi chia trứng xong rồi thì mình mang mình nướng liền. Và lưu ý là mình làm nóng cái lò nướng trước nha. Và Diễm để dĩ trứng lên trên cái khay nướng có rãnh như vậy. Lò nướng đã nóng đủ thì mình để cái dĩ trứng ở rãnh giữa của lò. Và mình nướng ở nhiệt độ là 100 độ C, 212 độ F trong thời gian từ 90 cho tới 120 phút. Lò thì Diễm bật 2 lửa trên dưới và Diễm không có bật quạt. Tùy trứng to hay nhỏ đó, nếu mà mình thích ăn trứng vừa chín mềm thì mình nướng 90 phút, còn nếu mà mình thích ăn dai giòn thì mình nướng 120 phút. Diễm thì Diễm thích trứng ăn nó vừa có cái độ mềm và nó dai nhẹ thôi, vì vậy Diễm nướng cái trứng lớn này là 100 phút. Trứng vừa lấy ra khỏi lò thì nó hơi nóng, vì vậy mình để nguội khoảng 10 phút là mình ăn nó ngon. Trong thời gian này thì mình đi làm cái muối tiêu. Muối tiêu thì Diễm dùng cái muối biển, mà muối biển dạng giống như là từng hạt nhưng mà nó mỏng như vậy. 1 muỗng cà phê, rồi Diễm cho thêm tiêu nguyên hột nè, rồi mình đâm ra. Nếu mà mình thích thì mình cho thêm bột ngọt nha. Việt Nam nhiều khi cho bột ngọt vô trong đây cũng hơi nhiều, mình ăn cảm giác rất là ngon. Nhưng mà Diễm thấy trong trứng có bột ngọt rồi cho nên cái muối tiêu này cũng không có cần. Và để cho cái muối tiêu này nó thơm, có vị chua ngon hơn thì nếu mà mình có tắc thì mình cho tắc, còn không có tắc thì mình cứ cho chanh thôi. Tắc thì mình cắt đôi, còn chanh thì mình cắt làm 4, làm 6 rồi mình để lên trên cái dĩa muối tiêu như vậy. Rau ăn kèm với lại trứng gà nướng này thì mình có rau răm ăn chung rất là ngon, nó hơi giống như hột vịt lộn luôn đó. Và cái rau răm này nếu mà mình thích mình có thể rang nó lên, sau đó mình trộn chung với lại cái muối tiêu cũng ngon lắm. Trứng lúc này cũng còn nóng nè, ấm tay. Diễm gỡ cái vỏ ra cho mình xem rất là dễ. Và Diễm thấy nếu mà trứng còn nóng thì lúc mà mình gỡ ra ở dưới cái đáy của trứng nó sẽ hơi bị dính tí xíu. Cái màu mình không có cho tiêu thì nó sẽ có cái màu vàng nhạt. Cắt ra cho mình xem bên trong rất là mịn luôn. Và cái này Diễm nướng 100 phút, trứng size L ha. Mềm nhưng mà vẫn có độ dai, rất là ngon. Ngon nhất là mình ăn nóng mà Diễm thấy Diễm cất vào trong tủ lạnh hôm sau Diễm lấy ra Diễm ăn lạnh cũng ngon luôn. Còn nếu mà mình thích thì mình có thể cho vào trong lò vi sóng, mình hâm nóng lại hoặc mình hấp nóng lại đều được. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm trứng gà nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.